Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Hi guys, it's Ling again. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. Trust me, this video today is super easy because you only need to remember one word when it comes to possessive pronouns. Let me see how I can explain it, but it's so easy and you can immediately use it after this video. And let's get started. The word that I mentioned before is của, dấu hỏi, okay? So you have to bend the sound a little bit. Của is like của, but when you come faster, it's gonna be của. For all kind of possessive, we have like my, your, her, his, or mine, yours, his, or hers. But in this situation in Vietnamese, we only use this word của for everything. Now I'm gonna give you some examples so you can understand clearly. First, let's talk about my. In Vietnamese, that means của tôi. For example, my car, chiếc ô tô của tôi. Chiếc ô tô của tôi. Chiếc ô tô của tôi. My house, nhà của tôi. Nhà của tôi. Nhà của tôi. My motorbike, xe máy của tôi. Xe máy của tôi. Xe máy của tôi. Alright, my company, công ty tôi. Công ty tôi. This is a new thing, okay? So you would notice that at some cases I only use tôi instead of của tôi because it's shorter and it's more natural. So instead of saying công ty của tôi, we can actually use công ty tôi. It's the same with like my family, we can use gia đình tôi. Gia đình tôi. Gia đình tôi instead of using gia đình của tôi. Gia đình của tôi. Alright? Now, let's talk about your. For example, công việc của bạn. Công việc của bạn. Công việc của bạn means your job. Đồng nghiệp của bạn. Đồng nghiệp của bạn. Đồng nghiệp của bạn means your colleagues or your coworkers. In sentence, we can say, bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? That means, do you usually hang out with your colleagues? Bạn có hay ra ngoài với đồng nghiệp của bạn không? Or in questions, if you want to ask, is it your car? You can say, đây có phải ô tô của bạn không? Đây có phải ô tô của bạn không? Đây có phải ô tô của bạn không? Next one, if you want to say her, we say của cô ấy. Của cô ấy. Của cô ấy. Cô ấy means she and của cô ấy means her. So in sentence, nhà của cô ấy rất to. Nhà của cô ấy rất to. Nhà của cô ấy rất to means her house is very big. Or mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu means her mother is retired. So here I used mẹ cô ấy or mẹ của cô ấy. They are both okay, okay? Mẹ cô ấy đã nghỉ hưu. Công việc của cô ấy rất tốt. Công việc của cô ấy rất tốt. Công việc của cô ấy rất tốt means her job is very good or she has a really good job. Công việc của cô ấy rất tốt.
Now let's talk about his. In Vietnamese we say của anh ấy, của anh ấy, của anh ấy. Của anh ấy means his, and for example, vợ của anh ấy means his wife. Vợ của anh ấy, vợ của anh ấy. In full sentence, vợ của anh ấy rất đẹp. Vợ của anh ấy rất đẹp. Vợ của anh ấy rất đẹp means his wife is very beautiful. Or if you want to say his kids are so intelligent, we can say các con của anh ấy rất thông minh. Các con của anh ấy rất thông minh. Các con của anh ấy rất thông minh. Now, next one, if you want to say it's, in Vietnamese we say của nó, của nó, của nó. Của nó means it's, and the word nó in Vietnamese we can use for both people and things. For example, let's talk about people first. Usually in Vietnamese we use nó for people who are younger than you or who are very very small. For example, đồ chơi của nó means his toys or her toys. Đồ chơi của nó. So nó here means a little boy or a little girl. In sentence, if you want to say don't use her toys please, you can say đừng nghịch đồ chơi của nó. Đừng nghịch đồ chơi của nó. Đừng nghịch đồ chơi của nó. That means like please don't use her toys. For example, if you want to say its color is very nice, or its paint color is very nice, we can say màu sơn của nó rất đẹp. Màu sơn của nó rất đẹp. Màu sơn của nó rất đẹp. Now let's talk about our. In Vietnamese we say của chúng tôi. Của chúng tôi. Của chúng tôi or của chúng ta. Của chúng ta. Của chúng ta, okay? So if you're talking about yourself to another person, we say của chúng tôi. But if you're talking about like ourselves with each other or among yourself, we say của chúng ta, okay? Của chúng tôi, của chúng ta. In sentence, tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. Tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. Tôi rất yêu khu vườn của chúng tôi. That means I really love our garden. But if you're a wife and you're talking to your husband and you want to say that I really love our garden, we can say em rất yêu khu vườn của chúng ta. Em rất yêu khu vườn của chúng ta. So in this case, you're talking to your husband, okay? So that's the difference between chúng tôi and chúng ta. Last one, if you want to say their. In Vietnamese, we say của họ. Của họ. Của họ. Okay? And sometimes we can use của, but sometimes we don't have to. In sentence, we can say nhà họ ở rất xa. Nhà họ ở rất xa. That means their house is very far. Nhà họ ở rất xa. Another sentence would be tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ means I couldn't contact their employees. Tôi chưa liên lạc được với nhân viên của họ. So you might wonder what to use or how to use when it comes to mine, yours, his or hers, etc. I have to say that in this situation it's not very common in Vietnam, in Vietnamese. For example, if you want to just simply say like my house is small but yours is big. In Vietnamese we still use like this. Nhà tôi thì nhỏ, nhưng nhà anh thì to. Nhà tôi thì nhỏ, nhưng
nhà anh thì to. That means like my house is small but your house is big. So we don't actually use yours is big, but we use your house is big. But if you still want to know like what does yours mean, in Vietnamese we have a word like that. That means cái của someone. That means things belong to someone. So for example, cái của tôi means mine and cái của bạn means yours, okay? We don't really use that in sentence because it's not very natural. So it's better just to use của tôi, của bạn, của cô ấy, của anh ấy, etc. Alright, the last situation that I want to mention is when you use possessive with names. So in these situations, we only use the word của before the names, and that's completely perfect. For example, video của Linh rất dài. Video của Linh rất dài. That means Ling's videos are very long. Video của Linh. Easy, right? So just của before the name and that's fine. Another example would be các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị. Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị. Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị means Vietnamese 101's lessons are very interesting. Các bài học của Vietnamese 101 rất thú vị. Okay, that's all for today. Thank you very much for watching this video. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepot101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại.